Vậy luôn á hả? Bắt đầu vậy luôn đó. Tự nhiên vậy luôn hả? Ừ. Hôm nay mình sẽ quay một cái video nói về chủ đề depression. Trầm cảm. Nó trầm cảm. Trầm cảm hả? Trầm cảm hoặc là đại suy thoái gì đấy. Trầm cảm. Đại suy thoái thì quá nặng rồi em ơi. Nhà deep mood, bad mood, đại Thì đúng không, nhưng mà tụi mood đó là thường là mood nó kéo dài trong ngày thôi. Depression nó kéo dài tuần này qua tuần nọ, tháng này qua tháng Ít này. nhất là 2 tuần. Những bad mood. Đúng rồi, nó sẽ là tuột mood nè, không có động lực để làm việc, không có đi ra ngoài, không có giao tiếp, rồi buồn chán này nọ, thường là nó như vậy. Ok, đây trong đây có câu hỏi chủ đề nè. Ê, vui vậy. Mọi người bóc một tham. Mọi người bóc tham để nói. Bóc đi. Để nói trước đi, rồi bóc xong. Vậy ghê. Không chuyên nghiệp gì cả. Cái bà tội ghê quá, em nhìn sợ. Không chuyên nghiệp gì cả, thế này là Mở mà không? Mở đi. Mới là cái gì? Trong đây nó ghi là depression extrovert. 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 Có nghĩa là thường thì câu hỏi thì có nghĩa là extrovert thì người là người hướng nội hay hướng ngoại thì thường dễ bị mắc depression hơn. Rồi như cái mặt ở đây không rồi ra khỏi khung hình anh hai. Bà xếp ghế cho nói không biết. Đấy, theo ý em hiểu là thì depression thì sẽ những người introvert hay là extrovert sẽ dễ bị trầm cảm hơn, nhiễm cái đấy hơn. Nhiễm là như là bệnh truyền nhiễm, là nhiễm mà là dễ rơi vào trạng thái, dễ rơi vào hoàn cảnh trạng thái đấy hơn. Đúng chưa? Đúng rồi đấy. Em cũng nghĩ đồng tình với quan điểm là hướng nội thì dễ trầm cảm hơn, tại vì một người mà hướng ngoại thường họ có nhiều năng lượng á, thì họ dễ lan tỏa cái năng lượng đó hơn. Lỡ có năng lượng tiêu cực thì họ cũng dễ truyền cái năng lượng tiêu cực cho người khác luôn. Đúng thiệt là vậy. Ví dụ như họ những người mà thường mà những người extrovert đúng không? Extrovert. Tiếng Việt là gì cả? Hướng ngoại, những người hướng ngoại mà nếu mà điều khiển cảm xúc không tốt á, thì khi họ tức giận họ cũng tức giận ra ngoài và khiến cho người khác tức giận luôn. Đó thì đó là cái điều chung. Thì đúng là những người mà hướng nội thường là sẽ khó dễ bị trầm cảm và khó giải quyết về trầm cảm hơn. Đúng rồi, thường thì những người mà hướng ngoại thì họ có cảm xúc thì họ đưa ra liền. Ví dụ như có dấu hiệu thì người ta cũng biết liền. Nhưng mà nhiều khi thì giống như em hướng ngoại nhiều quá, tự nhiên em rơi trong một cái khoảng thời gian hoặc là em có một giống như depression, trầm cảm á, tức là thường nó bị declension, là thường nó bị bắt đầu do một cái sự việc nào đó xảy ra trong cuộc sống của em làm cho dẫn đến cái việc trầm cảm. Ví dụ như chị á, ngày trước ví dụ nha, là cái case của chị là ngày trước là chị ở Việt Nam thì rất là hướng ngoại, cực kỳ hướng ngoại, bạn bè cứ như là xếp thành núi vậy đó. Nhiều lắm, là một người cực kỳ hướng ngoại. Thế qua đây thì chúng cái môi trường mình không có cái cơ hội để mình hướng ngoại liền. Trong cái khoảng thời gian chờ đợi đó thì không có ai để nói chuyện, không có ai để làm quen, có nhưng cũng không nhiều, rồi môi trường lạ, tự nhiên mình dễ bị sốc hơn, trầm cảm hơn. Em đồng ý với quan điểm của chị, bởi vì những người mà hướng ngoại ấy, thường mà rơi vào một cái hoàn cảnh nào đấy thì còn rơi vào cái hoàn cảnh depression đấy hơn là cả những người introvert. Bởi vì là họ không quen với hoàn cảnh đấy. Họ là nha, ví dụ xung quanh mọi thứ đang rất là vui vẻ thoải mái rất nhiều, nhưng mà chỉ cần thay đổi môi trường một phát, như kiểu là chị Nga đây chẳng hạn, như là cá thoát khỏi nước rồi, cá mắc cạn rồi ấy, thì còn dễ bị depression còn mạnh hơn cả những người và introvert. Và thường những người mà extrovert mà bị depression đấy thì còn khó quay trở lại với cả cái hoạt động bình thường của mình hơn, ngoại của mình hơn. Đấy. Nhưng mà điều này dẫn ra một câu hỏi khác là có phải là phải vui thì mới nghĩa là không bị trầm cảm không? Nghĩa là trầm cảm lúc nào cũng là buồn, phải vậy không? Trầm cảm thì trong đó có đoạn buồn, cảm xúc không có ổn định hả? Cũng không hẳn là không phải, cảm xúc không ổn định thì thường là bipolar nhiều hơn á, nghĩ là vậy. Nhưng mà trầm cảm thì buồn nhiều hơn, buồn và thiếu, nhiều khi không cảm xúc luôn. Rồi không muốn làm gì, không có motivation vậy đó, thường thì đó là cái khoảng trầm cảm.
chứ không kiểu như là giận hờn hay là nổi giận, cảm xúc lên xuống thì chị không nghĩ đó là trầm cảm. Kiểu người ta đã bị kiểu mất đi cảm xúc rồi ấy. Quen với việc một mình làm mọi thứ rồi ấy. Và kiểu hay suy nghĩ nhiều, suy nghĩ rất nhiều, hay suy nghĩ lung tung nữa và dẫn theo hướng rất là tiêu cực. Đấy. Và cũng có suy nghĩ là đổ lỗi cho bản thân nhiều lắm. Thường chị nghĩ là những người mà expect bản thân nhiều quá nữa thì thường hay bị tự tạo áp lực cho bản thân. Rồi. Ok, câu hỏi thứ 2. Mấy lẽ em bị giật lại đó. Thôi nha, em xin lỗi. Không cắt. Câu hỏi tiếp theo là làm thế nào để tránh bị lại? Nếu mà bị trầm cảm rồi á, mà đã đi ra khỏi trầm cảm rồi á, thì em nghĩ là theo quan điểm của em thì là nó không thể thoát ra được hoàn toàn. Nghĩa là một khi đã rơi vào cái hoàn cảnh đấy rồi thì nó sẽ vẫn luôn có một phần nào đấy ở trong quan niệm và suy nghĩ của mình ấy, trong tâm thức của mình rồi. Nó chỉ gọi là bớt đi được cái phần nào đấy thôi. Thì mình sẽ phải cố gắng để mình giao tiếp. Thứ nhất là cần phải cố gắng giao tiếp, nói chuyện với nhiều người hơn. Đấy. Cái thứ hai là phải thay vì cứ kiểu ngồi không suy nghĩ thì phải cứ tạo việc cho mình để làm ấy. Thì để kiểu tránh những thời gian rảnh rỗi mà cứ ngồi suy nghĩ lung tung của mình. Đấy, thì em nghĩ đấy là hai cái quan trọng để mà có thể tránh quay trở lại vòng lặp của depression. Đúng rồi. Chị cũng nghĩ vậy. Tại vì chị cũng cái ca của chị luôn. Thì bây giờ chị ngày nào lúc nào chị cũng cố gắng là mình phải kiếm hoạt động để mình làm. Tức là không bao giờ mà ở trong nhà lâu quá mà không đi ra ngoài. Rồi mặc dù mình ở nhà mình thoải mái đó, ở nhà mình thích làm gì mình làm thoải mái, rồi đồ ăn đồ uống cái gì cũng có, nhưng mà lúc nào chị cũng đi ra ngoài. Rồi lúc nào chị cũng thích mở cửa sổ nhà, lúc nào cũng thích nhà cửa sáng sủa để cho mình không có bị lại. Bởi vì mình luôn luôn cảm thấy là mình vẫn thích cái không gian của mình, không gian yên lặng, không gian không có ai, không gian một mình. Em đang như thế đây này. Rồi với lại cái ca mà chị nói em là bạn chị á, là ca này là Gotombe, tức là là bị lại, tức là cách đây mấy năm bạn ấy đã bị rồi. Bây giờ mà nguyên nhân bị là gì? Thì cũng là thay đổi chút xíu. Giờ có một cái vấn đề xảy ra trong cuộc sống và nó làm cho nhiều thứ trong cuộc sống cô đó thay đổi liền một lúc. Thì đó là lần đầu tiên. Thì lần thứ hai á là cô đó bị bệnh. Thì bị bệnh bình thường á thì mình thường có việc làm trong cuộc sống mình, nhưng mà lúc mình bị bệnh á không có gì làm thì mình bắt đầu mình suy nghĩ tới suy nghĩ luôn thật ra trong cuộc sống mình không có gì nữa, không có cái gì hết. Nếu mà mình không làm cái này hoặc là không làm cái kia thì sẽ thấy mình thiếu A thiếu B gì đó, cảm thấy không đủ. Lúc bị bệnh mình yếu tinh thần, đó là bắt đầu nghĩ rồi bắt đầu lại bị tiếp. Thì mình nghĩ là phải cố gắng để mà giữ để cho bản thân mình không trở ngược lại. Với lại là lúc nào cũng phải thay đổi, chứ đừng có thấy mình đang đi trên cái con đường cũ là phải thay đổi liền. Không nên để mà bị rồi cũng khó đi ra đó. Thì cái cách chị kể là con đường cũ với lại lý do trầm cảm nó khiến em đặt câu hỏi. Tại vì nó có nhiều lý do mình rơi vô trầm cảm, đúng không? Khi mà mình thoát được khỏi trầm cảm rồi, tức là mình hiểu được cái nguyên nhân khi mình trầm cảm mình sẽ tránh được, đúng không? Mình lỡ trong tương lai mình gặp một cái lý do khác mà mình chưa sẵn sàng, mình chưa đón nhận được thì mình có khả năng mình rơi vô trầm cảm nữa không? Có. Đó, thì cho nên là câu hỏi đặt ra là vậy là mình nên trải qua nhiều loại trầm cảm khác nhau cho nó sức đề kháng nó tốt, hay là mình tìm một cái phương pháp chung, một cái thói quen sống mà nó giúp cho ai tới bao nhiêu phong ba tới mình cũng mất chất luôn. Không, thực ra là đều có những cái như vậy. Nhưng mà lời khuyên của chị là giống như cô bạn của chị, là cô đấy làm đúng đó, là khi mà thấy mà có khả năng á, thấy mà có cái con đường nó chuẩn bị đi lại rồi gọi bạn bè liền, gọi sự giúp đỡ liền, gọi bạn bè, gọi người nhà, gọi bác sĩ. Bởi vì cái điều đó tại vì trầm cảm thường mình hay lùi lại mình tránh ra. Thì cái bước đầu tiên là lúc nào cũng phải gọi người xung quanh. Gọi người xung quanh thì mình sẽ không bị như vậy nữa. Thì trong những nhiều cái trường hợp trầm cảm khác, nhiều trường hợp mà dẫn đến trầm cảm khác nhau, thì cái mỗi lần đó thì hãy gọi đến người thân, gọi đến bạn bè.
thì mình sẽ không bị nữa chứ không phải là bị miễn dịch nữa. Hiểu. Vì em nghĩ là các bệnh khác, các bệnh gọi là nhiễm thì nó có thể chữa được, nhưng mà riêng về bệnh về tâm lý thì thường nó có mỗi người một kiểu. Đúng. Không thể nhiễm tất cả các loại như anh nói được. Em không hiểu, nếu mà nhiễm tất cả các loại thì trầm cảm mất người yêu, trầm cảm mà học ngu, trầm cảm mất việc, trầm cảm nhiều tiền quá, nhiều lắm. Cuộc Đấy. sống à. Cuộc sống thế đây là khúc. Mặc dù mình muốn nhiễm tất cả đấy, nhưng mà có kiểu ví dụ mình đang nghèo này, mình muốn nhiễm trầm cảm là giàu quá không biết làm giàu gì, quá không là phải tiêu tiền như nào chẳng hạn, là mình cũng không thể nhiễm được đâu anh. Đấy. Thế là mình phải tự phòng tránh đầu tiên thôi. Đấy. Rồi. Nhưng mà chị nghĩ á, là thường thì nó cũng liên hệ với nhau, đó. Tức là em như một con người thì cũng yếu một chỗ thôi. Ví dụ như em yếu về cái mảng cô đơn, em không chịu được cô đơn, thì trong những cái lúc mà em có khả năng em trở ngược lại trầm cảm thì cũng liên quan đến cái cô đơn đó. Hoặc là em expect vào bản thân nhiều quá mà em bị trầm cảm á, là em thất bại em vào trầm cảm, thì những lần sau thì em cũng liên quan đến thất bại, thường là nó như vậy. Chứ con người cũng không thể yếu hết từ đầu đến cuối. Vậy đấy. Tiếp tục. Hiện tại đó. Cái gì? Không thường. Đối tượng hay bị trong cộng đồng du học sinh, đối tượng hay bị trầm cảm trong cộng đồng du học sinh, đối tượng hay bị tức là cái gì? Ủa, đây gọi là cộng đồng học sinh rồi thì là tức là cộng đồng du học sinh mình á, thì cái đối tượng nào mà hay bị trầm cảm mà nguyên tuổi nhân hả? Không, kiểu như là Em tưởng đối tượng nó đã là du học sinh luôn rồi, chứ sao lại còn đối tượng nào trong du học sinh? Đã câu hỏi không rõ ràng, không trả lời. Rồi làm lại câu hỏi, tức là xé luôn câu hỏi đi. Trong cái cộng đồng hai đứa bay nhà tôi giết. Dạ nghe. Trong cái cộng đồng du học sinh mình á, thì thường là nguyên nhân gì dẫn đến trầm cảm, có thể nói vậy đi. Thì bà đổi câu hỏi luôn á. Lỗi luôn mà, trời ơi, lỗi luôn mà em đọc. Lỗi logic luôn đấy. Hai đứa bay tôi thấy có cái gáo nước rồi tạt. Nhưng mà phải tạnh nóng chết. Nguyên nhân đúng không? Có, em được nghe nhiều câu chuyện lắm nè, mà em cũng bà bị luôn, cho nên em hiểu rất rõ. Nguyên nhân đầu tiên á là cái sự mà xa gia đình. Là tức là sao, là ngay từ đầu, cho dù bạn ở đâu, bạn ở Việt Nam, ở đâu đó, khi mà bạn đổi nơi sống, nơi làm việc, thì vì đầu tiên đó là bạn phải kết bạn lại. Thì khi mà mình càng lớn á, các bạn mới càng khó hơn. Cho dù bạn là người dễ kết bạn hay hết bạn, nhưng mà nhìn chung á là bạn đã có một số lượng bạn nhất định ở nơi mình ở gắn bó lâu rồi, nên là bạn sẽ ráng giữ được mối quan hệ đó, và mình sẽ trò chuyện với nó thường xuyên hơn. Nhưng mà vì bạn đi di chuyển ra một nơi khác nên cái việc gặp và nói chuyện nó càng khó khăn hơn, mặc dù bây giờ có công nghệ nó đỡ nhiều. Rapper. Chị slow motion chứ. Đúng rồi. Đoạn này cắt rồi, đoạn này chắc chắn là bị cắt rồi này. Không cắt đâu. Thì nói chung á là thiếu người nói chuyện nè, tâm sự, chỉ đơn giản là kể câu chuyện hôm nay làm gì. Chúng ta thiếu người lắng nghe, quan trọng là thiếu người lắng nghe. Thiếu người lắng nghe, thiếu người để mình nói chuyện với. Mà phải là nói chuyện những chuyện mà gọi là suy nghĩ tâm tư mà kiểu như thoải mái á. Chứ mà nói chuyện kiểu đồng nghiệp không thì nó cũng không đủ. Cứ ça va, toi, ça va, si au revoir. Em nghĩ sao? Còn em thì nghĩ nhiều về yếu tố khách quan hơn, đó là về, thứ nhất là về ngôn ngữ, thứ hai là về văn hóa này. Ví dụ, dù mình có thể học đến C1, C2 gì đi chăng nữa thì mình cũng không thể gọi là hòa nhập hoàn toàn vào với cả người bản xứ ấy. Luôn có một sự khác biệt nhất định, ở một cái rào cản vô hình giữa mình với cả những người bản xứ. Và cái thứ hai là còn về văn hóa nữa. Cái cách giao tiếp, cách nói chuyện, cách suy nghĩ, cách ứng xử của người ta cũng khác mình, thế nên là gây ra nhiều xung đột so với nhau. Mà em nghĩ cái này thích nghi được. Em nghĩ cái này thích nghi được. Cái đấy thì sẽ phải trải qua một quá trình, em phải vượt qua được nó, vượt qua cái bức tường. Lỡ vượt qua được sao? Không vượt qua được thì mình mình cứ bị
Thật sự là vậy đúng không? Ví dụ mình cảm thấy mình không làm bạn được với người Pháp á, thì cũng phải kiếm người cùng cái culture, cùng với lại cái văn hóa của mình để mình làm bạn. Làm người, kiếm người Việt nè, người châu Á nè, người Tàu nè, người Thái nè, biết bao nhiêu là người, nhưng mà phải kiếm. Mình phải kiếm, tại vì bạn bè họ không tự rớt xuống cho mình đâu. Chứ thật ra thật sự thì kiếm bạn cũng phải hợp gu nữa mới kiếm được, chứ đâu phải là như người Việt người nhau đâu phải ai cũng hợp. Người Việt cũng vậy. Nói chi là người Tây với Việt chấp nhận thôi. Thì có một số người Tây họ thích cái văn hóa của mình, hoặc là họ hiểu cái văn hóa của mình thì họ thông cảm hơn, và mình cũng cố gắng thông cảm với cái đó văn hóa của họ, thì hai người mới dễ làm bạn hơn. Chị cũng phải tốn 10 năm rồi mới kiếm được những người bạn Pháp chứ bộ đâu phải 10 năm lận hả? Ồ vậy may mắn quá, em tốn vài năm là em có rồi. Chẳng hả? Thì may mắn các thứ. Chia sẻ niềm vui thôi đó. Bà làm mặt nặng mặt nhẹ. Ghen tị đó, gato đó là sao? Đi về luôn anh, bỏ show luôn. Khỏi ăn phở nhá. Thế thôi, mình ở lại làm tiếp nhà đến tối đưa. Đỡ chưa ăn khi đến rồi. Đúng rồi, có thêm một cái nữa là một số bạn ngày xưa chị qua là chị cũng phải đi làm. Chị phải đi làm để kiếm tiền để đi học. Tại vì nhà không cho tiền được nhiều. Nên là phải đi làm. Thì cái đi làm mình sẽ bị phân biệt chủng tộc nè. Rồi mình không nói chuyện được nè. Rồi mình cứ bị vô một góc. Thế là mình quen với cái góc đó. Rồi về nhà mình cũng vô một góc. Thì rồi em đi làm em không có thời gian em học. Em không có em làm em kiệt sức quá rồi, em mệt quá, em không muốn đi học nữa. Thế là em bỏ học rồi, thế là rớt. Thì rớt thì bắt đầu ôi trời ơi, Việt Nam mình học giỏi nè, mình hạng nhất hạng nhì nè, qua đây rớt. Trời ơi nhục lắm, không nói với ba mẹ này nọ. Thì đó nó bắt đầu dần dần lùi vô cái góc của mình. Chúng ta lại một chuỗi đấy. Thì đó là kinh nghiệm của chị. Rồi chị vượt qua sao? Thì một ngày đẹp trời cứ nói sau 3 tháng ru rú trong nhà, chị coi phim, cái 3 tháng mới quan trọng đó. Chị coi phim và ăn mì tôm thôi, và ăn đồ có sẵn trong nhà thôi. Chị nói ủa tại sao mình đang lãng phí thời gian, mình đang làm gì vậy? Mình đang làm gì vậy? Thế là quyết định đi ra ngoài và đi kiếm việc làm lại, kiếm việc làm mới. Rồi chị đi học, tất cả các môn chị đi học đều đi học hết. Và đi học xong chị ra quán cà phê hoặc ở lại trong trường, chị học đến tối, về nhà là chị ăn và ngủ thôi, hoặc là về nhà là chỉ ngủ thôi. Thì cứ làm và riết thì cái năm đó là dần dần đi lên. Với lại cái công việc mới của chị đổi công việc, đi công việc mới thì mọi người đều tốt. Rồi tiếng Pháp của chị cũng khá hơn, lúc đó là tiếng Pháp chị cũng khá hơn, thế là nói chuyện cũng toàn với dễ dàng hơn, người ta cũng hiểu. Rồi đi chơi với bạn bè rủ đi đâu cũng đi hết, Ngày xưa không thích đi này, không thích đi cái kia, mình cũng chọn. Ví dụ như đi boat thì chị không thích đi boat, nhưng mà bạn rủ thì cũng đi theo người ta, cũng cho biết như thế nào. Rồi đi ăn đi uống gì đó. Ngày xưa keo kiệt không đi, thôi làm việc mệt hết bồ, kiếm được chừng đó tiền đi ăn tiết kiệm đó, cũng đi. Thế là ra được thôi. Rồi tự nhiên cái mình có thêm bạn, rồi mình kết quả học tập tốt lên thì mình thấy ô tốt, cái nhiều thứ tốt cái đến. Đúng rồi. Rồi mình cứ nhìn vào cái hướng tốt thôi. Thì bây giờ chị quên cái khoảng đó, là chị không nhớ cái khoảng thời gian đó nó xảy ra gì. Thực sự là một cái đoạn long trong đầu em tự xóa đi cái khoảng thời gian đó, nên chị không nhớ là chị làm cái gì trong khoảng thời gian đó luôn. Thế chị có thể cho mọi người biết là chị đã đi làm những cái công việc gì? Chị đi làm hồi trước 3 năm đầu thì chị làm ở Disneyland. Tức là dễ bị phân biệt chủng tộc các thứ hơn. Công việc ở Disneyland thật sự là rất khó, rất là mệt. Tức là không hẳn là áp lực mà là mệt, tại vì khách lúc nào cũng có khách. Chứ những cái tiệm đồ ăn hay nhà hàng đây thì em thường có khúc mà nó đông khách, rồi khúc nó ít khách. Mà Disneyland thì lúc nào cũng khách, em lúc nào cũng thấy có người có khách. Em không có được buồn nghỉ, em nghỉ thì được 5 phút nghỉ ngơi em đi ra ngoài, em đi toilet. Chị thường thì chị đâu có biết cái vụ mình được nghỉ đi ra ngoài mình đi toilet thế này là chị đâu có làm đấy. Lúc đầu chị làm liên tục thì thấy mà nó cứ bọn nó cứ ta đi ra ngoài ta hút thuốc, ta đi ra ngoài ta đi toilet, rồi mà mình thì cứ phải làm. Thế là dần những cái chị có bạn trong làm chung thấy chị này nọ nên chị nói mày phải làm, mày phải nghỉ, mày có quyền này nọ, mày có quyền đi toilet để
bởi vì mày đi lên thì toilet cũng xa, thì khoảng thời gian đi lên đi xuống á, mình cũng thoáng cái đầu óc, mình cũng nghỉ ngơi một chút, rồi đi ra ngoài hít không khí hoặc đi cà phê, thì mình có quyền như vậy chứ không phải là cứ làm không. Nhưng mà khi mình không đòi thì người ta, sếp sẽ không cho, nhưng mà mình đòi thì sếp phải cho, ví dụ vậy. Thì đó là công việc ở Disneyland rất là khó, nhưng mà sau đó chị nghỉ, chị đi làm một công việc trong bán bánh mì trong boulangerie, thì rất là kinh nghiệm, có được một kinh nghiệm rất tốt, biết tất cả các loại bánh mì. Nhờ làm việc trong đó chị mới bắt đầu ăn bánh mì và ăn mấy bánh tart này nọ, mấy bánh tart rồi bánh các kiểu. Chứ ngày xưa là không thích ăn. Nhưng cái làm trong tiệm bánh mì 2 năm rất là thích ăn bánh mì luôn. Em tưởng thường thì mọi người sẽ ngược lại, làm ở chỗ những cái quán nào thì thường ghét quán đấy thôi. Tại vì ngày xưa lúc mà em đi học á, em không có tiền, em đâu có mua những cái thứ em không thích. Với lại hoặc là bánh mì mình thấy bánh mì bình thường mà đâu có gì đâu, thế là không mua. Bánh ngọt chị cũng không thích, nhưng mà khi chị làm trong tiệm bánh mì thì được ăn miễn phí. Đúng rồi. Thì em thử loại này loại kia thì em thấy thích.